Xin chào cộng đồng Pi Network, chào mừng các bạn đến với Pi4O Channel, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về Pi Network. Bản tin chiều hôm nay, ngày 13 tháng 6 năm 2023, với nội dung Pi Network xây dựng một nền kinh tế ngang hàng và công bằng cho tất cả mọi người. Nội dung chi tiết mời các bạn theo dõi video. Trong một hệ thống tài chính tập trung truyền thống, quyền lực và việc ra quyết định tập trung vào tay một vài tổ chức. Điều này thường dẫn đến sự chênh lệch lớn về kinh tế và sự bất bình đẳng trong phân phối các giá trị. Tuy nhiên, Pi Network mang đến một tầm nhìn khác. Họ tin rằng tất cả mọi người, bất kể xuất thân hay giàu nghèo, nên có cơ hội bình đẳng để tham gia vào nền kinh tế và có tiếng nói trong việc ra quyết định. Cấu trúc hệ sinh thái của Pi Network mở ra cơ hội cho sự tham gia kinh tế rộng rãi hơn. Thông qua một ứng dụng di động dễ sử dụng, các cá nhân bình thường có thể tham gia và đóng góp cho mạng lưới này. Họ có thể chạy các nút và khai thác tiền Pi, từ đó cho phép họ truy cập vào giá trị kinh tế do mạng tạo ra. Trong hệ sinh thái Pi Network, việc truyền và chia sẻ giá trị là những yếu tố quan trọng cho phép các cá nhân hưởng lợi từ sự tham gia của họ. Tuy nhiên, không chỉ sự tham gia kinh tế mới là trọng tâm chính của Pi Network. Họ cũng muốn thực hiện dân chủ hóa việc ra quyết định. Trong một mạng tập trung, việc ra quyết định thường được thực hiện bởi một vài bên có quyền lực. Pi Network muốn thay đổi mô hình này bằng cách khuyến khích tất cả các thành viên trong mạng tham gia vào việc đưa ra các quyết định ảnh hưởng đến hướng và sự phát triển của mạng. Thông qua cơ chế đồng thuận và bỏ phiếu phi tập trung, mỗi thành viên đều có tiếng nói có giá trị và có cơ hội tạo ra sự thay đổi trong mạng. Một trong những ưu điểm chính của Pi Network là tính linh hoạt của nó đối với việc thay đổi thị trường và môi trường. Các hệ thống tài chính truyền thống thường gặp khó khăn trong việc thích ứng với sự thay đổi của công nghệ, nhu cầu của người dùng và các quy định. Tuy nhiên, cách tiếp cận hướng tới tương lai của Pi Network cho phép mạng nhanh chóng thích ứng với những thay đổi này. Các quyết định được đưa ra có tính đến môi trường ngành và tình hình trong tương lai, do đó cho phép Pi Network duy trì tính phù hợp và cạnh tranh trong ngành công nghiệp tiền điện tử không ngừng phát triển. Trong các hệ thống tài chính truyền thống, việc tham gia vào nền kinh tế thường chỉ giới hạn ở những cá nhân có quyền truy cập vào các công cụ và cơ sở hạ tầng cần thiết. Tuy nhiên, Pi Network nhằm mục đích thay đổi mô hình này bằng cách mở rộng khả năng tiếp cận tham gia kinh tế cho các cá nhân bình thường. Pi Network cung cấp một ứng dụng di động dễ sử dụng cho phép bất kỳ ai có điện thoại thông minh tham gia vào mạng. Do đó, các cá nhân không cần phải có kiến thức kỹ thuật chuyên sâu hoặc đầu tư với số tiền lớn để tham gia vào hệ sinh thái tiền điện tử. Ứng dụng này cho phép người dùng dễ dàng tạo tài khoản, thực hiện giao dịch và tương tác với các thành viên khác trong mạng lưới. Trong Pi Network, người dùng có cơ hội khai thác tiền Pi bằng chính chiếc điện thoại thông minh của họ. Quá trình khai thác này không yêu cầu phần cứng đắt tiền hoặc sức mạnh tính toán cao như yêu cầu khi khai thác Bitcoin hoặc các loại tiền điện tử khác. Bằng cách đó, người dùng đóng góp vào tính bảo mật và tính bền vững của mạng và đổi lại, họ được thưởng bằng tiền Pi. Nó tạo cơ hội cho các cá nhân đạt được giá trị kinh tế thông qua sự tham gia tích cực của họ vào mạng lưới. Một trong những khía cạnh quan trọng của hệ sinh thái của Pi Network là phân phối giá trị công bằng cho các thành viên mạng. Khi người dùng đóng góp cho mạng thông qua khai thác, họ có quyền được thưởng bằng tiền Pi. Tuy nhiên, điều quan trọng cần lưu ý là cơ chế chia sẻ giá trị trong Pi Network vẫn đang được phát triển và mô hình chia sẻ cuối cùng có thể khác. Mục tiêu chính là đảm bảo rằng giá trị do mạng tạo ra không chỉ tập trung ở một nhóm nhỏ các cá nhân mà còn bao gồm nhiều người tham gia vào mạng. Pi Network cũng tạo cơ hội cho người dùng mới tham gia mạng. Trong giai đoạn đầu phát triển, Pi Network đã mang đến cho người dùng mới cơ hội kiếm được số lượng tiền Pi lớn hơn như một động lực để tham gia và đóng góp. Điều này nhằm mục đích khuyến khích áp dụng sớm và mang lại cho những cá nhân tham gia sớm cơ hội gặt hái những lợi ích kinh tế lớn hơn. Một khía cạnh khác biệt Pi Network với các hệ thống tài chính truyền thống là cách tiếp cận dân chủ của nó đối với việc ra quyết định. Trong mạng lưới này, các quyết định quan trọng không chỉ do một nhóm nhỏ các cá nhân hoặc cơ quan trung ương đưa ra mà còn có sự tham gia tích cực của tất cả các thành viên trong mạng lưới. Pi Network triển khai cơ chế bỏ phiếu cho phép các thành viên mạng bỏ phiếu trong các quyết định quan trọng. Với cơ chế này, mỗi thành viên đều có cơ hội tham gia định hướng và phát triển mạng lưới. Các quyết định ảnh hưởng đến những thay đổi trong giao thức quy định hoặc tính năng mới trong Pi Network sẽ dựa trên đa số phiếu bầu của các thành viên. Ngoài cơ chế bỏ phiếu, Pi Network còn áp dụng sự đồng thuận phi tập trung trong việc ra quyết định. Điều này có nghĩa là các quyết định được đưa ra bằng cách thu hút sự tham gia của nhiều bên liên quan và đạt được các thỏa thuận tập thể. Do đó, không một bên nào có quyền lực tuyệt đối trong việc ra quyết định và lợi ích của tất cả các thành viên trong mạng lưới đều được tôn trọng và cân nhắc. Trong Pi Network, mọi thành viên đều có tiếng nói, được đánh giá cao và có thể ảnh hưởng đến sự thay đổi trong mạng. Điều này có nghĩa là sự tham gia và đóng góp tích cực trong mạng có thể có tác động đến việc ra quyết định dẫn đến sự tiến bộ và tính bền vững của mạng. Trong các hệ thống tài chính truyền thống, các quyết định quan trọng thường được giới hạn trong các tổ chức và cá nhân có quyền lực và thẩm quyền. Trong Pi Network, việc dân chủ hóa việc ra quyết định cho phép nhiều người bình thường hơn có tiếng nói và vai trò trong việc định hình hướng đi của mạng. Với cách tiếp cận dân chủ trong việc ra quyết định, Pi Network thúc đẩy sự công bằng và hòa nhập.
Trong hệ thống tài chính truyền thống, chênh lệch kinh tế thường xảy ra do quyền lực và việc ra quyết định tập trung vào tay một số tổ chức. Trong P-Network, cách tiếp cận này cho phép nhiều người hơn trở thành những người tham gia và ra quyết định về kinh tế và xã hội. Điều này mở ra cơ hội cho những cá nhân trước đây không có quyền tiếp cận các quyết định ảnh hưởng đến họ. Một trong những ưu điểm chính của cấu trúc hệ sinh thái của P-Network là khả năng thích ứng với những thay đổi của thị trường và môi trường. Trong các hệ thống tài chính truyền thống, các tổ chức thường khó thích ứng với sự phát triển của công nghệ, nhu cầu của người dùng và những thay đổi về quy định. Tuy nhiên, P-Network được thiết kế với cách tiếp cận hướng tới tương lai, cho phép nó duy trì tính phù hợp và cạnh tranh trong ngành công nghiệp tiền điện tử không ngừng phát triển. P-Network nhận ra rằng sự phát triển công nghệ có thể có tác động đáng kể đến các mạng và hệ sinh thái tiền điện tử. Do đó, họ đưa ra các chính sách và cơ chế cho phép mạng nhanh chóng áp dụng và tích hợp các cải tiến mới khi chúng xuất hiện. Điều này cho phép P-Network tiếp tục là một phần của các xu hướng mới nhất trong công nghệ chuỗi khối và tiền điện tử, do đó duy trì sức hấp dẫn và mức độ phù hợp của nó trong một thị trường không ngừng phát triển. P-Network ưu tiên nhu cầu của người dùng trong phát triển mạng. Họ tích cực tương tác với cộng đồng người dùng và lắng nghe phản hồi của họ. Thông qua thảo luận và tham gia của các thành viên mạng, P-Network có thể hiểu rõ hơn về nhu cầu và sở thích của người dùng. Do đó, họ có thể áp dụng các thay đổi và giới thiệu các tính năng mới phù hợp với nhu cầu của người dùng, do đó nâng cao trải nghiệm và lợi ích thu được từ mạng. Các quy định liên quan đến tiền điện tử liên tục thay đổi và phát triển ở nhiều quốc gia khác nhau. P-Network nhận ra tầm quan trọng của việc thích ứng với các thay đổi về quy định để duy trì tính bền vững và tính hợp pháp của mạng. Họ theo sát sự phát triển của quy định trong các khu vực pháp lý khác nhau và liên lạc với các cơ quan quản lý có liên quan để đảm bảo tuân thủ và chuẩn bị các bước cần thiết để đối phó với những thay đổi về quy định. Với cách tiếp cận này, P-Network có thể duy trì hoạt động liên tục và mở rộng phạm vi toàn cầu. P-Network có tầm nhìn dài hạn về việc xây dựng một hệ sinh thái bền vững và thịnh vượng. Họ cam kết liên tục đổi mới và cải thiện mạng lưới của mình để đối phó với những thách thức trong tương lai. Để làm được điều này, P-Network tập trung vào việc cộng tác với các đối tác trong ngành, phát triển các công nghệ tiên tiến và tăng cường bảo mật mạng. Bằng cách chú ý đến các yếu tố này, P-Network có thể linh hoạt đối phó với những thay đổi của thị trường và môi trường, do đó duy trì tính phù hợp và cạnh tranh trong một khoảng thời gian dài hơn. P-Network áp dụng cách tiếp cận dân chủ để ra quyết định với cơ chế đồng thuận và bỏ phiếu phi tập trung. Điều này cho phép các thành viên trong mạng lưới có tiếng nói và vai trò trong việc định hướng và phát triển mạng lưới. Quá trình dân chủ hóa này tạo cơ hội cho nhiều người hơn trở thành những người tham gia và ra quyết định về kinh tế và xã hội, khắc phục điểm yếu của hệ thống tài chính truyền thống tập trung vào một nhóm nhỏ các tổ chức. P-Network cũng thể hiện sự linh hoạt tuyệt vời đối với sự phát triển của thị trường và môi trường. Chúng phản ứng nhanh với sự phát triển của công nghệ, có thể thích ứng với nhu cầu của người dùng và dự đoán những thay đổi về quy định. Khi làm như vậy, P-Network vẫn phù hợp và cạnh tranh trong ngành công nghiệp tiền điện tử không ngừng phát triển, đồng thời duy trì sự phát triển và bền vững lâu dài của mạng. Để xây dựng một hệ sinh thái tiền điện tử toàn diện, công bằng và bền vững hơn, P-Network cung cấp cho các cá nhân bình thường cơ hội tham gia vào nền kinh tế kỹ thuật số, cho phép tham gia tích cực vào việc ra quyết định và thích ứng với các thị trường và môi trường đang thay đổi. Với sự hiểu biết sâu sắc hơn về cấu trúc hệ sinh thái của P-Network, chúng ta có thể đánh giá cao tiềm năng của P-Network và vai trò quan trọng của nó trong việc xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho tiền điện tử và toàn bộ nền kinh tế kỹ thuật số. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong suốt video. Xin được kết thúc video ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh, bấm vào chuông để luôn là người sớm nhất nhận được những thông tin mới nhất về P-Network bạn nhé.